Ừ. Bây giờ mong một mẹ cả nhà không có nhìn. Không có nhìn nào luôn. Đi đây mua ngoài mà. Nhưng mà mua vào cái này. Con đi rồi không vâng? Hả? Hả? Tôi xem vừa đấy mang lên đổi thu. Ok. Ok ok. Kia. Ôi trời ơi. Tiếc quá. Kia kia hậu kia. Dương ai, Dương ai? Nhận gì thế này thôi. Từ thôi, chuyển sâu. Thua nhục nhã đấy còn đá bia bọt cái gì. Tôi chơi rồi. Kiểu gì kia. Ôi trời ơi. Cầm đấy. Không hút đâu mà cầm làm gì. Không bia à? Thua không bia à anh gì ơi? Thua không bia à? Thua không bia à? Sút. Kiểu như kiểu vần vần ấy nhỉ. Nhẹ thôi, vì đá lại thế. Kia rồi. Hai đội đang là rất cân tài cân sức. Dương chạy. Kia Việt. Sút ra hậu. Ôi trời ơi. Ôi kia, trời ơi, tiếc anh Tuấn ơi. Đâu? Đâu kia đâu? Thì đá dạ thế. Thứ hai chúng ta đây. Ui giời. Trời. Trời ơi, sút cao quá.
Tốt. Ôi trời. Bóng nha. Kìa, anh Tuấn. Đâu rồi? Ôi trời ơi. Mệt quá. Cố lên. Sân bốc lên càng nóng. Oai quá. Sân bốc lên càng nóng. Đó. Đó. Hai cái gì Việt phải chạy đi chịu thoáng để bật sang cho. Rồi. Ok anh.
trời ơi. Hay lắm Cảnh ơi. Kia kia. Úi rồi. Ôi trời. Ôi trời. Đấy người đỡ được thì. 15 phút trôi qua nhưng vẫn tỷ lệ chỉ số đã là 0-0. Là bao phút hiệp này là 20 à? Đã bao nhiêu phút đấy hả? 35. 35 à? 40. 40. Một hiệp với anh? Một hiệp 35 thì đầu 35. 35 phút à? Từ nãy giờ mới được 15 phút à? Mình đã đến 6 giờ đúng không? 6 giờ.